Chào mừng các bạn đến với Manga Anime Official. Mình là Shin và đây là một video đặc biệt. Trong video ngày hôm nay, chúng ta hãy cùng tìm hiểu về Stan nhé. Không để các bạn chờ lâu nữa, chúng ta hãy cùng bắt đầu video thôi. Stan là một dạng trực quan của năng lượng sự sống, chỉ có duy nhất tại series JoJo's Bizarre Adventure. Stan là một thực thể được tạo ra bởi chủ sở hữu, được gọi là người dùng Stan. Nó thường là một hình người lơ lửng ở trên hoặc gần người dùng và sở hữu những khả năng vượt xa người thường. Tùy thuộc vào người dùng Stan có thể sử dụng cho mục đích tốt hay xấu. Stan được định nghĩa là nhân cách hóa của năng lượng sự sống mà khả năng của chúng được đưa ra dưới dạng hình ảnh. Vào lần đầu tiên xuất hiện, thuật ngữ này được viết là Stan. Theo Joseph Joestar, cái tên Stan xuất phát từ thực tế là chúng thường đứng bên cạnh người dùng và sẵn sàng hành động. Một Stan có thể đại diện cho biểu hiện của tinh thần chiến đấu bẩm sinh của một cá nhân và ở mức độ nào đó thể hiện tâm lý của họ. Tuy nhiên, Stan cũng có thể xuất phát thông qua việc khám phá các khả năng và biểu hiện của tâm trí. Trong trường hợp đó, cần một lượng lớn sức mạnh tinh thần. Ngoài định nghĩa đó, Stan đại diện cho một loạt các hình thức, các hành vi khác nhau. Chúng không có tiêu chuẩn xác định mà theo đó người ta có thể phân loại đầy đủ chúng. Giống như là hiện thân của tâm lý của một ai đó, Stan vì thế cũng đa dạng như tâm trí con người. Do tính đa dạng của chúng, Stan không hề có tính công bằng. Một số có thể cực kỳ mạnh mẽ nhờ vào sự xuất sắc của người dùng. Một số khác có sức mạnh tùy vào tình huống hoặc thậm chí gây bất lợi cho người dùng nếu họ không có tinh thần chiến đấu. Khi Stan lần đầu tiên được giới thiệu trong Stardust Crusaders, chúng được đặt tên theo những lá ẩn chính của bài Tarot và sau đó là các vị thần Ai Cập cổ đại. Thiết kế của chúng thường có họa tiết của những lá bài hoặc nhân vật thần thoại. Tới cuối phần Stardust Crusaders và các phần tiếp theo, tên của Stan tham khảo từ các nhạc sĩ, ban nhạc, album và bài hát từ các sân khấu âm nhạc Mỹ, Úc, Anh và châu Âu. Chỉ có duy nhất một Stan bắt nguồn từ âm nhạc Nhật Bản. Stan được kết nối với một loại virus ngoài hành tinh có trong đá của thiên thạch rơi xuống Cape York ở Greenland. Virus này có thể lây nhiễm cho người và đa phần sẽ giết chết vật chủ, nhưng một số ít sống sót thì thu nhận được khả năng dùng Stan. Stan được tạo ra từ tinh thần của một người, bao gồm không chỉ con người mà còn các sinh vật sống khác. Những kẻ đó có thể gọi là người dùng Stan. Người dùng sau đó đặt tên cho Stan của họ và sử dụng nó cho nhiều mục đích khác nhau. Trừ khi bị ràng buộc với một đối tượng cụ thể hoặc tự hoạt động, Stan được gắn vào cơ thể người dùng. Trong trường hợp đó, bất kỳ thương tích nào của Stan gặp phải sẽ gây ra thương tích tương đương trên cơ thể của người dùng và ngược lại. Các ngoại lệ cho quy tắc này bao gồm Stan tự động và Stan bị ràng buộc, hoặc các khả năng đặc biệt như áo giáp của Silver Chariot. Ngoại trừ những trường hợp hiếm, khi người dùng Stan chết, Stan biến mất cùng với họ. Nếu một Stan chịu quá nhiều thương tích, chúng sẽ bị phá hủy và người dùng cũng sẽ chết. Tuy nhiên, người dùng có thể sống sót khi Stan bị hủy nếu Stan đó tự động hoặc tùy thuộc vào mức độ thương tích của người dùng. Ngược lại, một số Stan có thể tồn tại mà không cần người dùng thông qua các khả năng đặc biệt như Notorious Big. Vì Stan là hình thức tinh thần của người dùng, chúng chia sẻ một mối liên kết mật thiết. Đầu tiên và cũng là quan trọng nhất, Stan tường tuân theo lệnh người dùng mà không hề thắc mắc. Nếu người dùng yêu cầu, Stan sẽ thực hiện bất kỳ nhiệm vụ nào trong khả năng của mình, bao gồm tấn công ai đó, bảo vệ người dùng hoặc bất kỳ mệnh lệnh linh tinh nào. Trong trường hợp Stan có cảm xúc, đôi khi chúng có thể thông báo cho người dùng rằng mệnh lệnh đó không phải là phương án tốt nhất nhưng vẫn sẽ thực hiện nó. Stan cũng tự bảo vệ người dùng trong một số trường hợp nhất định, chẳng hạn như khi Jotaro cố gắng tự bắn mình. Tuy nhiên, có những trường hợp khi người dùng không thể kiểm soát được Stan, nó có thể tự hoạt động như là Superfly, hoặc người dùng có thể có được Stan nhưng không có tinh thần chiến đấu để điều khiển nó như Holy Kuzo. Trong cả hai trường hợp này, Stan có thể vô tình hoạt động chống lại người dùng. Tuy nhiên, trong trường hợp thứ hai, Stan có thể vượt khỏi tầm kiểm soát và từ từ giết chết người dùng của nó như một căn bệnh. Theo Avedon, người dùng bị bệnh, sau đó rơi vào trạng thái hôn mê và không bao giờ tỉnh lại nữa. Hơn nữa, trường hợp này khá là phổ biến. Một trong những quy tắc về Stan là một người chỉ có thể có một Stan tại một thời điểm. Mặc dù Stan có thể có các hình thức khác nhau hoặc được chia thành nhiều thực thể, nhưng không ai có thể triệu hồi nhiều hơn một Stan cùng một lúc. Mặc dù có những trường hợp đặc biệt khi một người sử dụng nhiều hơn một Stan, nhưng chỉ có duy nhất một người là chủ nhân thực sự. Stan thường gắn với người dùng, nhưng đôi khi có thể thay đổi người dùng. Nó có thể bị đánh cắp nếu khả năng của Stan liên quan đến việc thay đổi người dùng. Thỉnh thoảng, một Stan có thể phát ra Stan Cry, hét lên liên tục trong khi đang tấn công. Khi một người dùng có được Stan, họ có thể kiểm soát nó theo bản năng, nhưng trên thực tế cần luyện tập để thành thục. Khi người dùng biết được mình có Stan, họ thường không biết gì về nó và phải tìm ra sức mạnh của nó là gì. Đôi khi, khả năng ấy rất đơn giản và dễ hiểu như Echoes của Koichi. Đôi khi Stan có thể giải thích trực tiếp sức mạnh cho người dùng như Spy Girl của Trish Una, nhưng cũng có khi người dùng sẽ cần thời gian để biết hết sức mạnh của chúng. Chẳng hạn, Dio và Jotaro để mất một thời gian cho đến khi họ biết rằng Stan của họ có thể dừng thời gian. Sau đó, tùy thuộc vào người dùng để khám phá xem Stan của họ thực sự có thể làm gì với khả năng của nó. Người dùng Stan cần thực hành để phát triển tiềm năng của Stan và điều khiển nó một cách chính xác hơn.
Ví dụ như Jono Giovanna phải sử dụng Gold Experience trên Bruno Bucciarati để khám phá về khả năng mang lại sự sống cho con người, và tương tự như khi tìm ra nó có khả năng hồi phục vết thương. Để sử dụng Stan, người dùng phải có ý thức triệu hồi nó. Tương tự như vậy, để sử dụng sức mạnh của nó, người dùng phải ra lệnh cho Stan của họ. Do đó, người dùng Stan vẫn có thể bị đánh lén. Điều này không áp dụng cho Stan tự hành động. Trong hầu hết mọi trường hợp, người dùng Stan được sinh ra với Stan của họ hoặc có khả năng mở khóa một lần sau này trong cuộc sống. Đối với những người sinh ra đã sở hữu Stan, cách để một Stan bắt đầu có hiệu lực tùy thuộc vào người dùng. Nhưng như đã đề cập, nó thường xuất phát từ sức mạnh tinh thần mãnh liệt. Do đó, khả năng của Stan thường được giải phóng khi chủ nhân căng thẳng hoặc đang gặp nguy hiểm. Một số người dùng có được Stan thông qua các cách tự nhiên, bao gồm Kakyoin và Abaddon. Cách phổ biến nhất để có được Stan là bị đâm bởi một mũi tên đặc biệt làm từ kim loại thiên thạch đến từ ngoài trái đất. Nếu một người có tiềm năng, họ sẽ sống sót khi bị đâm và có được Stan. Nếu không, họ sẽ chết. Một số người có được Stan theo cách này bao gồm Dio, Koichi, Diavolo, Enrico Pucci và Zorine Kuzo. Tuy nhiên, nếu một người bị mũi tên xuyên qua và không có tiềm năng nhưng sau đó được chữa lành, họ sẽ có được Stan. Hơn nữa, nếu ai đó có được Stan theo cách này, con cháu của họ cũng sẽ có được Stan, mặc dù ban đầu có thể không thể kiểm soát được. Ví dụ như cơ thể của Jonathan Joestar đã bị mũi tên xuyên qua, khiến mọi thành viên còn sống trong gia đình Joestar đều thức tỉnh Stan. Nếu một người không có con có được Stan, thì những đứa con trong tương lai của họ sẽ có tiềm năng phát triển Stan. Stan trong JoJo có thể được khái niệm hóa như một sự thống nhất của tài năng tiềm ẩn, với nguồn gốc của chúng là một loại năng lượng có trong trái đất từ thời cổ đại. Trường hợp lâu đời nhất của người dùng là từ thế kỷ 16 với cái chết của Caravanserai và sự giải phóng của Stan của ông, Anubis. Vào 50.000 năm trước, một vụ rơi thiên thạch xuống trái đất xung quanh một khu vực có ít dân của Cape York ở Greenland. Và trăm năm trước khi phát hiện ra virus, một người đàn ông muốn có được sức mạnh của các vị thần đã lấy những tảng đá và biến chúng thành một bộ mũi tên có một số phận không xác định. Vào năm 1978, một nhóm khai thác khoáng sản đã phát hiện ra thiên thạch, phát hiện ra một loại virus không xác định trong các tảng đá của khu vực xung quanh và phát hiện ra rằng nó đã nằm im bên trong thiên thạch rơi xuống trái đất từ lâu. Mặc dù đã nghiên cứu rất kỹ, nhưng các bác sĩ từ chính phủ không thể xác định mục đích của virus ngoài hành tinh, ngoài việc loại bỏ sự tồn tại của con người. Theo thuyết tiến hóa, người ta phát hiện ra rằng một số người nhất định sở hữu phẩm chất có thể sống sót khi nhiễm virus và có được những khả năng mới. Mũi tên xuất hiện trở lại vào năm 1986 khi một nhóm điều tra tàn tích Ai Cập phát hiện ra 6 chiếc ở bên dưới sa mạc Ai Cập. Sau đó, Diavolo đánh cắp mũi tên và bán 5 trong số chúng cho Enyaba. Do đó, kể từ thập niên 80, số người dùng Stan đã tăng mạnh. 6 mũi tên cuối cùng đã được phân phát cho nhiều người khác nhau, trong số đó có Keiicho Nishimura, Yoshihiro Kira, Polnareff và quỹ Speedwagon. Hình dạng của Stan được chia thành một số loại khác nhau. Một số có hình dạng giống người, một số khác lại giống một công cụ. Những Stan này đều có điểm chung là không thể bị nhìn thấy bởi người bình thường, trừ khi bị ràng buộc với một cái gì đó. Ngoài ra, một số Stan có thể không có ngoại hình, chỉ đơn giản xuất hiện dưới dạng một sức mạnh đặc biệt. Stan có thể được chia thành 5 loại dựa vào ngoại hình. Hầu hết các Stan có các đặc điểm của 2 hoặc nhiều loại. Thứ nhất là hình người tự nhiên. Stan thể loại này có các đặc điểm ngoại hình tương tự như con người, thường là giống với người dùng của họ. Các Stan thuộc thể loại này bao gồm Star Platinum, Magician Thread, The World, Crazy Diamond, Heaven's Door, Killer Queen, Gold Experience, Spiky Fingers, Puzzle Haze, Babyface Jr., Space Girl và Chariot Requiem. Thứ hai là hình người nhân tạo. Mặc dù cũng có cơ thể giống người, Stan trong thể loại này thường sẽ có những đặc điểm nhân tạo hoặc cơ học khác với con người, bao gồm các đặc điểm khuôn mặt giống người và các khớp cơ học. Ví dụ về hình người nhân tạo bao gồm Hierophant Green, Silver Chariot, Ebony Devil, Hawkman, Lovers, Dead 13, Osiris, Cream, The Hand, Bad Company, Cinderella, Echoes, Black Sabbath, Moody Blues, White Album và Green Day. Và thứ ba là tự nhiên không hình người. Thể loại Stan này mặc dù không giống con người nhưng lại giống những dạng sống hoặc vật thể khác trong tự nhiên, bao gồm động vật và thực vật, cũng có thể là sương mù. Stan dạng này cũng có thể được mô tả là giống như quái vật. Stan trong hạng mục này bao gồm Hermit Purple, Tower of Grey, Yellow Temperance, Justice, Sun, Horus, Stray Cat, Sex Pistols, The Grateful Dead, Notorious Big, Metallica và Rolling Stones. Thứ tư là không giống người nhân tạo. Stan có ngoại hình giống với dụng cụ hoặc vật thể cơ khí sẽ thuộc danh mục này, bao gồm xe cộ, vũ khí và máy móc. Stan trong hạng mục này bao gồm Strength, Emperor, Well Fortune, The Fool, Rat, Superfly, Aerosmith và Beach Boy. Và thứ năm là dạng hiện tượng lạ. Stan thuộc thể loại này thường không có sự xuất hiện rõ ràng hoặc là tích hợp vào ngoại hình của người dùng, bao gồm các Stan như Thought, Noom, Tenosark, Love Deluxe, Atom Baby, Earth, Wind and Fire, Atom Heart Father và Mr. President.
Ngoại hình của Stan không được quyết định bởi viên đá mà bởi tuổi người dùng của chúng. Một số Stan đặc biệt có thể phát triển thành các dạng hoặc ách khác nhau, cũng có thể thay đổi hình dạng và ngoại hình. Và cuối cùng, một Stan bị đâm ở mũi tên có thể phát triển thành một hình thức hoàn toàn mới gọi là Requiem Stan. Khi một Stan bị thương, chúng có thể bị chảy máu như một sinh vật hữu cơ hoặc vỡ vụn thành những mảnh nhỏ như một bức tượng. Hầu hết các Stan đều không có cá tính, đôi khi vì chúng không có chỗ để biểu hiện, nhưng phần lớn các Stan hình người chỉ đơn giản là bay phía sau hoặc phía trên người dùng và chờ lệnh. Một số Stan thể hiện tính cách thông qua các biểu cảm trên khuôn mặt, nhưng không rõ liệu cảm xúc đó là của bản thân Stan hay chỉ đơn giản là phản ánh tâm trạng của người dùng. Vì một số lý do, một số Stan thực sự có ý thức riêng biệt với người dùng. Chúng có tình cảm và có thể trò chuyện với người dùng bất cứ khi nào được triệu tập. Mặc dù chúng thể hiện nhiều tính cách khác nhau, hầu hết vẫn tuân lệnh người dùng. Ví dụ về Stan như vậy bao gồm Echoes, Spiger và Whitesnake. Đôi khi, những Stan này không thể kiểm soát được và không có chủ nhân thực sự, và thay vào đó, chuyển từ vật chủ này sang vật chủ khác và chủ động tìm cách làm hại người dùng của họ bằng sức mạnh. Anubis và Trip Trick là những ví dụ về Stan như vậy. Mỗi Stan đều sở hữu các đặc tính siêu nhiên cũng như có một sức mạnh đặc biệt, độc nhất, gián tiếp trao cho người dùng khả năng siêu phàm. Nhìn chung, Stan vô hình đối với người bình thường nhưng vẫn có thể tương tác với các vật thể khác. Nó cho phép người dùng sử dụng Stan mà không bị chú ý bởi người bình thường. Ngay cả sức mạnh của Stan cũng vô hình đối với người bình thường. Ví dụ như người bình thường không thể nhìn thấy ngọn lửa của Magician Thread nhưng có thể cảm nhận được sức nóng của nó. Stan bất khả xâm phạm đối với bất kỳ tác hại nào, ngoại trừ Stan khác hoặc người dùng Stan bị tổn hại. Người dùng cũng có thể giao tiếp thông qua Stan của họ. Người dùng thường chia sẻ ý thức của họ với Stan và có thể nhìn qua mắt của chúng. Hơn nữa, người dùng Stan cũng có thể nói thông qua Stan, cho phép họ giao tiếp từ xa. Tuy nhiên, Stan phải có miệng hoặc có thể nói để làm được như vậy. Nhưng ví dụ về Stan như vậy bao gồm Star Platinum, Death 13, Highway Star và King Crimson. Người dùng có khả năng thu nhỏ Stan xuống mức cực nhỏ, nhưng rất khó để điều khiển Stan ở mức độ tinh vi như vậy và duy trì kích thước đó, nên khả năng này hầu như không được sử dụng. Mỗi Stan sở hữu một sức mạnh bí mật và duy nhất, làm nên tên tuổi và làm cho nó khác biệt với các Stan khác. Bản chất của sức mạnh bao gồm từ những sức mạnh tương đối đơn giản như sử dụng kiếm hoặc điều khiển ngọn lửa cho tới những thứ cực kỳ mạnh mẽ như khả năng điều khiển dòng chảy thời gian. Những sức mạnh này có sự tinh tế khác nhau, chẳng hạn như một phạm vi hạn chế hoặc một cách thể hiện đặc biệt có thể được khai thác trong một cuộc chiến. Chẳng hạn, Sticky Fingers có thể tạo khóa kéo trên bất kỳ bề mặt nào, nhưng nó phải đánh vào một vật bằng tay để có thể tạo ra chúng. Người dùng phải biết cách tự bảo vệ mình hoặc sử dụng điểm yếu của kẻ thù để làm lợi thế cho họ. Người dùng đôi khi miễn dịch hoặc được bảo vệ để chống lại sức mạnh Stan của họ. Chẳng hạn, Prosciutto có thể trẻ mãi một dù The Grateful Dead khiến mọi người xung quanh già đi. Tuy nhiên, vẫn có trường hợp người dùng ảnh hưởng bởi chính Stan của mình, như Fugo với Virus của Purple Haze và ngọn lửa của Abaddon và Magician Thread. Trong một số trường hợp hiếm, Stan có thể có những khả năng tương tự nhau, ví dụ như anh em nhà Darby hoặc hai con chuột có thể có sức mạnh tương đương nhau. Không có ngoại lệ hiếm gặp, nếu Stan bị phá hủy hoặc người dùng bị đánh bại, sức mạnh của Stan sẽ biến mất ngay lập tức và mọi ảnh hưởng đối với môi trường do sức mạnh của nó sẽ bị đảo ngược. Một trong những đặc điểm quan trọng nhất của Stan là phạm vi của nó. Stan về nguyên tắc chỉ có thể được sử dụng trong phạm vi chung quanh chủ sở hữu của Stan. Do đó, để thuận tiện, phạm vi mà Stan có thể thực hiện các khả năng được gọi là phạm vi tấn công. Phạm vi và độ chính xác của Stan tỷ lệ nghịch với nhau. Stan càng di chuyển ra xa khỏi tập tấn công của nó sẽ càng yếu đi và kém tinh tế hơn. Nguyên tắc này được áp dụng cho hầu hết các Stan. Tất cả các Stan có thể được chia thành hai loại, cận chiến và đánh xa. Theo xu hướng, các loại cận chiến thể hiện sức mạnh tuyệt vời. Nhiều trong số đó nổi trội với các đòn đánh trực tiếp hoặc phá hủy như Star Platinum, Killer Queen, Sticky Fingers và thường được gọi là loại sức mạnh. Các loại tầm xa hơn thường có một khả năng đặc biệt có thể cho phép chúng tấn công gián tiếp như Hierophant Green, Echo X1, Beach Boy, vân vân. Một số loại đánh xa được gọi là tự động, khi đó không áp dụng các nguyên tắc sức mạnh tỷ lệ nghịch với khoảng cách người dùng. Các Stan này độc lập về ý chí và sức mạnh tinh thần của người sử dụng, với kết quả là sức mạnh của chúng không giảm. Một số khả năng của Stan nhất định không có phạm vi được chỉ định như Earth, Wind and Fire. Một ví dụ là các sức mạnh dựa trên thời gian như The World hoặc King Crimson. Thông số Stan hoặc thống kê Stan là 6 thống kê được sử dụng bên ngoài câu chuyện để đánh giá khả năng của Stan. Chúng theo thứ tự theo chiều kim đồng hồ từ trên xuống là sức mạnh, tốc độ, phạm vi, sự bền bỉ, chính xác và tiềm năng phát triển. Sức mạnh chính là đo sức mạnh và khả năng phá hủy, tổn thương vật lý hoặc thiệt hại môi trường của Stan trong một khoảng thời gian nhất định. Các Stan cận chiến như Star Platinum, The World, Crazy Diamond, Killer Queen, Gold Experience và Stone Free thường sẽ có sức mạnh cao từ hạng C trở lên. Cũng có những trường hợp như Simon, sức mạnh thấp hoặc không thể áp dụng mặc dù khả năng hủy diệt khá cao. Thứ hai là tốc độ, đo sự nhanh nhẹn và phản xạ của Stan cũng như tốc độ tấn công. Thông số này thường khá cao nếu là Stan cận chiến. Đôi khi nó cũng có thể được tăng cường thông qua đào tạo, chẳng hạn như Silver Chariot.
Thứ ba là phạm vi. Đo phạm vi biểu hiện, phạm vi ảnh hưởng của khả năng và khả năng di chuyển của stan. Trong hầu hết các trường hợp, nó tỷ lệ nghịch với sức mạnh. Tuy nhiên, có những trường hợp cả sức mạnh và phạm vi đều rất cao, ví dụ như Red Hot Chili Pepper và Weather Report. Ngoài ra, phạm vi của stan có thể giảm do quá trình tiến hóa, chẳng hạn như với Echoes và Made in Heaven. Thứ tư là sự bền bỉ. Do thời gian mà stan có thể chủ động duy trì khả năng của mình, nó cũng có thể được sử dụng theo nghĩa thời gian cần thiết trước khi một khả năng đặc biệt có thể được kích hoạt lại, chẳng hạn như khả năng dừng thời gian của Star Platinum The World. Thứ năm là độ chính xác. Đo độ chính xác và phạm vi ảnh hưởng của stan trên các mục tiêu được chỉ định. Stan loại tự động thường đánh giá với hạng D hoặc dưới với một ngoại lệ. Và cuối cùng, thứ 6 chính là tiềm năng phát triển. Đo các chức năng có thể của stan, sử dụng khả năng và sức mạnh của nó và khả năng cải thiện tổng thể nữa. Sức mạnh giảm khi người dùng làm chủ stan. Ví dụ, Star Platinum của Jotaro hạng A về tiềm năng phát triển trong Stardust Crusader nhưng được xếp hạng C trong Stone Ocean vì Jotaro đã có nhiều năm để trau dồi sức mạnh của Star Platinum. Tuy nhiên, hạng C ngụ ý rằng tất cả các khả năng và chức năng có thể của Star Platinum vẫn chưa được phát hiện hoặc tìm ra vào thời điểm đó. Để một stan có được hạng E, điều đó có nghĩa là người dùng stan của họ đã phát hiện ra tất cả khả năng của stan, hoặc stan có rất ít khả năng và do đó không thể phát triển nhiều hơn. Các stan như Green Day và Notorious Big với khả năng tăng vô hạn, thông số này sẽ rất cao. Mỗi thống kê được xếp hạng từ A đến E, mặc dù có thể có thứ hạng không và vô hạn. Nếu một thứ hạng là không xác định, nó sẽ hiển thị một dấu hỏi, thường là do stan hoặc toàn bộ khả năng của nó chưa được tiết lộ trong cốt truyện. Thứ hạng được xác định như sau. Hạng A là Excellent, hạng B là Good, hạng C là Comparable to a Human, hạng D là Weak và hạng E là Very Weak. Vừa rồi là một vài thông tin cơ bản về stan mà mình đưa đến cho các bạn. Tiếp theo đây sẽ có một vài video nữa về stan ra mắt trong tương lai. Các bạn hãy cùng mình chờ xem nhé. Mình là Shin, cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Tôi xin chào các bạn trong những video tiếp theo. Tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Manga Anime Official. Nếu các bạn thích video này thì hãy nhấn like, subscribe và đừng quên nhấn vào nút chuông nho nhỏ ở phía bên phải để nhận được những thông báo mỗi khi chúng mình ra video nhé.